10 người siêu giàu nhưng lại thích sống cuộc đời nghèo khổ khó tin nhất thế giới. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Thế giới có một nhóm người rất ít nhưng lại nắm giữ một nửa tài sản của nhân loại. Tuy nhiên, đa phần trong số đó thường xuyên khiến giới truyền thông thất vọng khi không mò được thông tin đắt giá nào về độ chơi sang thường thấy của giới thượng lưu. Bởi đơn giản, họ lựa chọn cho mình một lối sống giản dị, đôi khi còn tiết kiệm đến khác người. Theo bạn, họ là ai? Cuộc sống trên đống tiền của họ diễn ra như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay tìm câu trả lời qua video 10 người siêu giàu nhưng lại thích sống cuộc đời nghèo khổ khó tin nhất trên thế giới. Cùng xem thôi nào! Mười người siêu giàu nhưng lại thích sống cuộc đời nghèo khổ khó tin nhất thế giới. 10. Ingvar Kamprad. Tỷ phú người Thụy Điển Ingvar Kamprad được coi là một nhà kinh doanh tài ba nhất của xứ sở Bắc Âu. Chủ nhân tập đoàn IKEA, tỷ phú đồ gỗ của thế giới với tổng giá trị tài sản gần 50 tỷ đô la Mỹ. Nhưng có lẽ ít người biết rằng Ingvar còn được mệnh danh là tỷ phú tiết kiệm. Ông là người vô cùng giản dị và sống rất bình dân. Ông không phung phí cho các thứ vật chất xa xỉ. Trong khi thiên hạ đi siêu xe, ông vẫn lái chiếc Volvo Catan, đi máy bay loại vé phổ thông và mua hàng giảm giá. Thậm chí, người dân quê ông vẫn luôn ấn tượng về việc mỗi lần ông về quê là vào tiệm cắt tóc làng với giá 5 euro như những người nông dân nghèo. Tổng thống Uruguay Joe Mujica. Các bạn đã thấy ở đâu một tổng thống mà lương chỉ bằng những người lao động bình thường, ở nhà gỗ tên toàn, ăn mặc bình dân? Có lẽ các bạn cũng như Thế giới hôm nay đang nghĩ đến Bác Hồ kính yêu của chúng ta phải không nào? Nhưng vị tổng thống hôm nay chúng tôi nói đến là tổng thống Uruguay Joe Mujica. Đây được xem là vị tổng thống nghèo nhất hành tinh, bởi vì dù nhận lương 12.000 đô la mỗi tháng, nhưng ông Mujica đã dành 90% số đó cho người nghèo, người vô gia cư và chỉ sống trong một căn nhà nhỏ nằm ở ngoại ô. Dinh thự của tổng thống Joe Mujica thường được mở vào mùa đông để cho những người dân nghèo và người dân du lịch đến tá túc. Thật mừng cho người dân ở đất nước này vì có được một vị lãnh đạo như thế. 8. Mark Zuckerberg. Được đánh giá là tỷ phú trẻ nhất thế giới, trong khi đó ông trùm viễn thông Carlos Slim và tỷ phú công nghệ Bill Gates chỉ làm được điều này ở tuổi 71 và 58. Tổng giá trị tài sản của Mark vào trên 65 tỷ đô la Mỹ. Dù kiếm bộn tiền khi còn rất trẻ, nhưng Mark không như các cô cậu rich kid đua đòi cuộc sống sang chảnh mà lại chọn cho mình lối sống khá giản dị. Thay vì vận những trang phục đắt giá, đi những chiếc xe hơi đời mới, sang trọng, thì Mark vẫn như thuở nào, mặc quần jean, áo thun, đi giày thể thao và vẫn khiêm tốn lái chiếc xe Acura với trị giá 30.000 đô la Mỹ. 7. Azim Premji. Azim Premji hiện là chủ tịch của Wipro. Ông là tỷ phú công nghệ tại Ấn Độ với khối tài sản trên 21 tỷ ở tuổi 73. Nhưng Azim Premji là có thú vui đi xe lam 3 bánh từ sân bay về công ty. Ông cũng luôn chọn cho mình hạng vé máy bay phổ thông, lái xe hơi cũ và luôn nhắc nhở nhân viên tiết kiệm giá văn phòng và tắt điện khi rời khỏi văn phòng làm việc. Premji khiến nhân vật lão Hà Tiện trở nên giống như ông già Noel, một sếp công nghệ ở Bangalore, nhận xét về nhà tài phiệt giàu nhất Ấn Độ này như thế. 6. Carlos Slim Helú. Tỷ phú Carlos Slim Helú có tổng giá trị tài sản hơn 67 tỷ đô, chỉ sau ông hoàng công nghệ Bill Gates. Mặc dù giàu có thế, nhưng ông không hề hoang phí hay khoe khoang sự giàu có của mình. Ông không có những chiếc ô tô đắt tiền hay đồ trang sức quý hiếm. Anh vẫn rất khiêm nhường và không bao giờ tốn tiền với những đồ hàng hiệu. Phòng làm việc của ông được bố trí giống như bất kỳ một nhân viên bình thường nào. Ông vẫn thích dùng bút và giấy, chứ không dùng máy tính. Carlos vẫn giữ những cuốn sổ mà trong đó cha ông đã bắt ông ghi lại cách chi tiêu số tiền 5 peso mỗi tuần khi xưa. 5. Bill Gates. Sau khi rút lui khỏi tập đoàn Microsoft vào năm 2008, tỷ phú Bill Gates dành hầu như toàn bộ thời gian cho công việc từ thiện thông qua quỹ Bill and Melinda Gates. Là người đàn ông thành đạt, nhưng Bill Gates chẳng nề hà việc đảm nhận chăn rửa bát mỗi tối giúp vợ. Đúng là hình mẫu của người chồng đảm đang đúng không nào? Mặc dù sở hữu khối tài sản khổng lồ, khoảng 100 tỷ đô la, nhưng Bill Gates không hề tỏ ra ngần ngại trong việc mặc cả. Thậm chí, báo giới từng có dịp xôn xao khi Bill Gates đi mua giày giảm giá vào năm 2009. Một nguồn tin khác cũng tiết lộ, ông rất thích giữ lại phiếu quà tặng và thẻ giảm giá của mỗi cửa hàng từng đặt chân tới. 4. Tony Hsieh. Mặc dù là người có khối tài sản bất cứ ai cũng ngưỡng mộ, nhưng Hsieh, CEO của chatbot, lại có lối sống tiết kiệm tới mức đáng ngạc nhiên. Anh chỉ có duy nhất 4 đôi giày trong tủ quần áo của mình. Thậm chí anh đã mang một đôi giày ròng rã đến 2 năm. Khi nó bị rách thì mới mua một đôi mới. Và thay vì sống trong biệt thự hoành tráng như những người có tiền, thì Hsieh chỉ sống trong một chiếc xe kéo, diện tích chỉ vỏn vẹn 22 m², trị giá khoảng 23 triệu đồng.
Hesse cho biết, anh muốn chi tiêu để có thể được trải nghiệm chứ không phải để tận hưởng. Đây chính là tấm gương sáng và sự nỗ lực vươn tới thành công, cũng như về lối sống mà tất cả chúng ta cần học hỏi. 3. Jim Walton. Tỷ phú Jim Walton là con trai út của Sam Walton, người sáng lập nên hàng bán lẻ lớn nhất thế giới, Walmart. Ngoài việc đảm trách chức vụ điều hành trong ban giám đốc của Walmart, ông còn là chủ tịch của Aves Bank và là người đồng sáng lập nhà xuất bản Community Inc. Tuy sống trên núi vàng, nhưng các bạn đừng nghĩ ông sẽ đi siêu xe như phần lớn giới thường lưu. Jim vẫn đang đi làm hàng ngày trên chiếc xe tải nhỏ 15 năm tuổi thuộc hãng siêu bình dân. Ông chia sẻ, khi tư tưởng đủ lạc quan để tin rằng mình đang sở hữu một gia tài, thì những chiếc xe hạng sang kia cũng chỉ là một màn minh họa không hơn không kém. 2. Lý Gia Thành. Lý Gia Thành xuất thân nghèo khó và đi lên từ hai bàn tay trắng. Dù hiện tại sở hữu trong tay khối tài sản khổng lồ, ngài tỷ phú vẫn sống rất giản dị. Nếu như sự giản dị của tỷ phú Buffett gắn liền với hình ảnh chiếc điện thoại nắp trượt Samsung, thì đối với ông Lý Gia Thành, đó chính là chiếc đồng hồ đeo tay hiệu Seiko trị giá $50 đã được ông đeo hơn 10 năm. Hiếm khi ông sắm sửa quần áo mới, giày bị hỏng sẽ đi sửa lại và dùng bữa ăn tại nhà ăn công ty như những nhân viên khác, không hề lãng phí là quan điểm tiền bạc của Lý Gia Thành. Có lẽ vì xuất thân hàng vi nên ông luôn chất chiêu từng đồng tiền đã vất vả làm ra, và giống như nhiều tỷ phú khác, dự định sau khi nghỉ hưu của ông là dành nhiều thời gian hơn cho quỹ từ thiện của mình. 1. Malcolm Bloomberg. Tỷ phú Malcolm Bloomberg được biết đến trên thế giới là người giàu thứ 9 ở nước Mỹ, nhà sáng lập công ty truyền thông và tin tức tài chính thế giới Bloomberg LP và là cựu thị trưởng thành phố New York. Bloomberg nhận chức thị trưởng từ năm 2002 với mức lương là $1 trên năm, và ông đã xây dựng lại thành phố New York sau thảm họa sự kiện 11 tháng 9. Nhưng có một điều hầu hết mọi người không biết về thị trưởng Bloomberg là trong 10 năm qua, ông chỉ sở hữu 2 đôi giày làm việc. Ông tiết kiệm tiền cho những thứ khác thay vì tiêu xài cho những đôi giày mà ông sẽ không bao giờ thực sự dùng. Các bạn thấy thế nào về các tỷ phú của chúng ta? Mọi ý kiến của bạn về nội dung hôm nay hãy để lại trong phần bình luận nhé. Nhớ like và share video để cho mọi người cùng xem. Đặc biệt bạn đừng quên nhấn theo dõi để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!